Thế nào là một người nhân hậu? Muốn biết một người có nhân hậu, có phước đức hay không, bạn chỉ cần nhìn qua những điểm này. Thứ nhất, người nhân hậu luôn giữ thiện niệm trong tâm. Nhân hậu không liên quan tới tài năng và học thức của một người, mà phẩm chất này thuộc về phạm trù đạo đức. Nếu một người mà lúc nào cũng chỉ biết nghĩ cho bản thân mình, không bao giờ biết quan tâm đến người khác, thì lòng dạ họ chắc chắn sẽ không đủ khoáng đạt, bao dung. Người được gọi là nhân hậu ắt phải có lòng trắc ẩn, rộng lượng, bao dung, biết cảm thương và lo lắng cho người khác. Họ luôn mong cầu cho cuộc sống của mình và mọi người được an vui, tốt đẹp, bớt khó khăn, khổ nạn. Tâm giữ thiện niệm là cái gốc của người nhân hậu. Họ luôn suy nghĩ thiện và hành thiện. Một việc ác nhỏ họ cũng không làm. Họ cũng luôn biết đặt mình vào hoàn cảnh của người khác để thấu hiểu, cảm thông, chia sẻ, tha thứ và bao dung. Họ nhiệt tình, chủ động hòa mình, tham gia vào những việc công ích. Chính vì vậy mà họ luôn được mọi người yêu mến, tín nhiệm, sẵn sàng vui vẻ ủy thác trách nhiệm cho họ. Thứ hai, biết buông bỏ những gì cần buông bỏ. Đời người có những thứ giống như chiếc vali hành lý vậy. Lúc cần dùng thì ta nhấc nó lên, lúc không cần thì nên đặt nó xuống. Nếu lúc cần buông mà cũng nhất định không đặt xuống, thì giống như ta luôn phải kéo một chiếc vali hành lý nặng nề bên mình. Sao có thể thông dong tự tại được? Đời người, cuộc sống càng đơn giản thì sẽ càng hạnh phúc. Đạo lý này không phải ai cũng hiểu. Con người trong cuộc sống sinh hoạt đời thường, nếu như chỉ chú trọng truy cầu hưởng thụ vật chất, thì sẽ phải đối mặt với rất nhiều loại áp lực về vật chất lẫn tinh thần. Người nhân hậu khi đối mặt với mọi áp lực trong cuộc đời sẽ biết cách buông bỏ những gì nên buông bỏ, không để cho những áp lực ấy đè nặng, làm mình suy sụp. Người nhân hậu cũng biết rằng đời người là một quá trình tu tập không ngừng nghỉ. Đây chính là một loại trí tuệ. Việc tu tập quý giá nhất là ở tu tâm, lấy tâm bất động để đối mặt với đủ loại hoàn cảnh trong cuộc đời. Cố gắng học tập, không ngừng tu dưỡng đạo đức, thì cuối cùng nhất định sẽ có được phước báo và kết quả viên mãn. Thứ ba, người nhân hậu luôn cẩn trọng. Thái độ cẩn trọng của một người khi đạt đến độ bình yên vững chãi sẽ luôn khiến cho người khác cảm nhận được trong phần yên ổn. Sự cẩn trọng ấy biểu hiện ở chỗ là người không tinh ranh, không hà khắc, không chi ly, không tuyệt tình, không tư lợi, mà dùng tâm thái ôn hòa để đối đãi với tất cả mọi thứ, mọi người trên thế gian này. Thật ra, đời người như một ván cờ vậy, lui một nước cũng chẳng thiệt thòi chi. Tấm lòng mênh mông như biển lớn thì có thể dung nạp cả 100.000 sông suối. Sự nghiêm túc, cẩn trọng trong từng thời khắc, cùng với phẩm chất trung thành, sự chân thật sẽ giúp cho người nhân hậu có rất nhiều cơ hội gặt hái được thành công. Người nhân hậu làm việc gì cũng luôn cẩn thận, làm đến nơi đến chốn, luôn quan sát, nhạy bén, không bỏ quên hay thiếu sót dù là một chi tiết nhỏ. Đồng thời, họ cũng kiên trì giải quyết ổn thỏa mọi vấn đề phát sinh. Thế mới nói, hành sự cẩn trọng thật xứng danh là một người nhân hậu. Thứ tư, người nhân hậu luôn hành xử chính trực. Chính trực là đức tính của sự trung thực
và sự tuân theo các tiêu chuẩn đạo đức một cách mạnh mẽ, nhất quán. Khi đối diện với mọi sự việc, người nhân hậu có thể dùng một hệ thống giá trị quan chính xác và vững bền để xem xét, phán đoán và hành động hợp với tình người. Khi có sự việc phát sinh, người nhân hậu sẽ không lấy lợi ích làm tiêu chuẩn để phán đoán. Họ trước hết sẽ nhìn sâu vào nội tâm mình mà nghiền ngẫm, cân nhắc, xem điều gì có thể bao dung, nhẫn nhịn, điều gì là không thể bỏ qua hay tha thứ. Trong tâm họ có một giới hạn, có một hàng rào phòng vệ. Hễ vượt qua giới hạn là họ sẽ lập tức cảnh giác và hành động để bảo vệ quan niệm đúng sai của mình. Ví như khi gặp chuyện bất bình giữa đường, chứng kiến cảnh người già, trẻ nhỏ bị ức hiếp, họ sẽ liền ra tay khống chế. Hoặc khi nhìn thấy một người đi đường chẳng may gặp nạn, họ cũng sẽ nghĩ cách cứu nguy, kịp thời giúp đỡ cho người ấy. Tất cả những điều đó thể hiện cách hành xử chính trực, tốt đẹp của một người nhân hậu.